a song full of hope, full of pain. Why don't you sing? Chào các bạn, hôm nay mình review các bạn xem ráp bộ máy cấu hình Koi 5 thế hệ thứ 10. Con này là Koi 5 10400F. Tần số tăng tốc tới 4 GB nha các bạn, tần số tăng tốc 4 GB luôn. Đặc biệt con này phải có cầm hình rời nha, không có cầm hình rời không chạy được nha. Rồi, đi với con Koi 5 này thì mình sẽ gắn cái card màn hình rời GB. Mà chip Nvidia Quadro P1000. Card màn hình này để xử lý đồ họa cơ bản thôi, cũng không mạnh lắm. Có 4 cổng display board, mini display board. Nvidia Quadro P1000. Rồi, chạy với cái bộ máy này thì mình trang bị cái nguồn cooler Hyper 212 đèn led và main Gigabyte B4 60mm Aorus Pro Gaming. Rồi mình coi luôn ha. The ones who stood for something more, we won't forget your names. The tide is high, say goodbye, say the same. And all Đây là cái main B460 Pro, hỗ trợ M2 nè, Wi-Fi nữa nha, 2 cái khe M2 và Wi-Fi nữa, 4 khe RAM, tản nhiệt, cổng SATA 3.0 và cái cổng giao tiếp có đầy đủ HDMI, có DisplayPort, có DVI có luôn, và USB Type-C có luôn, đầy đủ. Rồi nguồn xem nguồn xịn nhé, nguồn cooler luôn, Roson V2 650W, công suất 80% plus zone nè ha. Rồi đó là những cái linh kiện mình sẽ ráp cho cái bộ máy này. Đi với cái bộ máy này mình có cái màn hình Dell E2420HS 24 inch đời 2020 và cái thùng máy là Sama, kính cường lực với 4 đèn led. Rồi bây giờ mình phôi cho các bạn xem nha. Mình bắt đầu ráp cái máy này. Bây giờ cái máy này mình sẽ trang bị cái bộ nhớ RAM là 2K16GB, 2K16GB tức là 32GB RAM. Rồi cái quạt thì mình sẽ phôi ra cái quạt tản nhiệt cooler loại xịn. Đây bên trong cái quạt nó như thế này, cái quạt màu trong trắng trong và đế đồng những nhiệt ha. Có đèn led đổi màu khi mình gắn vô. Đây là cái bộ phụ kiện để gắp cái quạt này, cooler này. Còn cái màn hình đi kèm theo cái bộ máy này mình sẽ dùng cái màn hình E2420HS. Ở đây nó có cái độ tăng giảm giống như cái màn hình Pro này, HP Dell Pro có thể tăng giảm được tương đối thôi. Nhưng có cái này thì nó không có cái cổng USB giống như cái màn hình Pro, màn hình B á. Đây dòng E, dòng thông thường thôi, 24 inch. Có thêm cái tính năng DED 2020 này thì nó có cái tính năng là nâng lên hạ xuống thôi. Rồi, còn thùng máy là thùng máy rất là đặc biệt, thùng máy cao cấp, có cổng USB 3.0, có cổng USB 3.0 mà kính cường lực phía trước, 3 đèn và kính cường lực bên hông nữa. Bây giờ mình mở luôn, phôi luôn ha. Rồi, giờ gỡ phôi cái kính cường lực ra, mình ráp linh kiện vào. Đây bên trong mình có đèn led phía sau ha, cái fan 12 đèn led phía trước, có thêm 3 cái fan led nữa, 2 cm nữa, và nguồn là mình sẽ gắn dưới này, chiều dài gắn chặt màn hình thoải mái. Đây những dây đèn, nguồn này thì mình sẽ gắn ở dưới, gắn dưới này. Rồi bây giờ mình sẽ gáp cái CPU vô mainboard nha, gáp CPU RAM rồi linh kiện rồi gáp vô. Để tôi gỡ cái này lên. Cái này đầy khai lại.
Chúng ta gỡ cái nắp chai này ra. Rồi bây giờ mình sẽ bôi keo Cebu. Keo này Colobuster nó cho kèm theo cái quạt này nè. Chúng ta sẽ bôi cái keo xịn này vô cái Cebu này. Để chích keo lên cái vùng giữa này xong tán nhẹ đều ra. Tán đều ra Cebu. Rồi ta mới gắn cái quạt lên. Quạt thì xé siêu nè. Xé siêu này ra ha. Đó, quạt sẽ gắn đây. Sẽ gỡ cái quạt này ra. Rồi bắt ốc này xuống, vặn ốc này xuống. Rồi dàn ốc này xuống để khóa cái Cebu xuống nha. Dàn 4 góc. Đó. Khóa 4 góc này xuống. Rồi sau khi khóa xong thì mình sẽ gắn thêm RAM vô. Dừng lại. Cái này sẽ mình gắn cặp RAM 32GB này vô. Gắn RAM 32GB vô chạy 2 cây xong rồi chạy duo nữa mình gắn xen kẽ cái khe này nha, chứ không gắn liền nhau. Rồi mình bắt đầu kết nối nguồn vào. Kết nối nguồn vào. Và đây là nguồn Cebu 8 chân. Mình sẽ kết nối bên đây. Rồi. Tiếp theo mình sẽ gắn cặp màn hình R này vô. Đặc biệt các dòng Cebu này không có cặp màn hình R này không chạy được nha các bạn. Cebu 10400F. Rồi, sẽ gắn quạt này vào. Rồi mình sẽ kết nối vô, mình bật nguồn lên. Bây giờ mình bắt cái nguồn Colobuster này vô trong cái thùng máy này. Bên hông này. Úp cái hơi này xuống để nó hút cái hơi nhiệt ở dưới nó lên này, thổi ra, úp xuống. Rồi. Rồi ốc lên. Bây giờ ta lắp cái men vô nha, lắp men vô trong thùng máy này. Lắp men bắt ốc và dặn dây lại. Rồi sau khi lắp men vô rồi chúng ta dặn ốc lại, khóa men lại ha, dặn lại. Dặn ốc xong rồi ta mới bắt cắm dây nguồn vô. Rồi tiếp theo là chúng ta gắn cái các tín hiệu SATA và gắn cái SD vô, gắn cái SD vô thùng máy. Ta gỡ cái siêu này ra. Rồi ta gắn vô đây. Đây là dây cáp nguồn CPU 8 chân nha. Rồi, đây là dây nguồn cấp nguồn cho mainboard nha. Gắn chặt vô. Rồi, tiếp theo là cổng USB 3.0. Để gắn đây. Tiếp là cái cổng USB 2.0 và audio phía sau này. Và đây là những dây tín hiệu kích nguồn cũng như đèn nguồn sẽ gắn ở bên đây.
switch. Đây là reset. Linh kiện cơ bản như là hoàn chỉnh rồi các bạn. Em view là cái 2 cây cam 16 đi, fan, quạt siêu, quạt sau, card màn hình và 3 cái quạt trước SD. Bây giờ chúng ta kết nối dây màn hình vô mini display board chuyển sang VGA này, gắn như cạnh màn hình. Hướng 1/4 mini display. Rồi, giờ kích nguồn lên ha, kích nguồn lên. Và đây là hệ thống đèn bên trong. Đèn trước. Và như vậy là chúng ta đã gắp xong cái bộ máy đồ họa. Đây là thông tin về sản phẩm. Mainboard, RAM 16GB, 2 cây là 32GB. Và thông tin CPU. Rồi thông đèn CPU, đèn khi. Và cuối cùng là chúng ta tiến hành cài đặt Windows. Đây là cái Windows mình mới cài xong đó các bạn. Giờ anh cho coi cho thông tin sản phẩm này. Tôi coi thông tin CPU. CPU coi i5 thế hệ 10.400M phải không? Tần số cơ sở 2GHz, tăng tốc 4GB. Này có 12 luồng tín hiệu nha các bạn. 12 luồng tín hiệu. Rồi thì chúng ta coi cái bộ nhớ. Bộ nhớ RAM là 32GB này. Siêu i5. Ok. Giờ mình cài xong driver card màn hình rồi, mình view thử cái độ phân giải màn hình lên đủ đúng và đẹp không nha các bạn. Đây là phân giải của HD 1080. Mình view 125%. Ok.
Giờ chúng tôi gắp nó mắt kính vô nè, mắt kính này nữa cho là hoàn chỉnh cái máy, là hoàn chỉnh cái máy luôn. Rồi vậy là cái bộ máy của mình đã được ráp hoàn chỉnh. Bây giờ mình bật lên kiểm tra cái nữa nha. Là giao diện BIOS của cái main Gigabyte. Rồi rất nhanh các bạn ạ. Ổ cứng SSD của Western Blue là bảo hành là 5 năm. Đây là tấm kính cường lực bên hông của mình tháo cái siêu ra phía trước cũng vậy. Và mình có cái card màn hình và độ phân giải màn hình. Đây là tờของmình, độ phân giải Full HD. Và màn hình này nó có thể nâng lên hoặc là hạ thấp xuống tùy theo cái nhu cầu sử dụng của mình. Thông tin phần cứng mình cài đầy đủ rồi. Display Nvidia Quadro 1000. Processor. Rồi vậy là cái video hướng dẫn lắp ráp máy đồ họa như gaming của mình ở đây là xong. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nhớ like và share cho mọi người cùng xem video này. Cảm ơn các bạn.